Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hai cựu công an viên ở thành phố Cần Thơ tiếp tục bị cơ quan điều tra đề nghị truy tố về tội cố ý gây thương tích sau khi có kết luận điều tra bổ sung. Cơ quan Cảnh sát điều tra, Công an thành phố Cần Thơ vừa có kết luận điều tra bổ sung và chuyển hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố Bùi Đức Nghĩa, 32 tuổi, cựu công an viên Công an phường Phước Thới, quận Ô Môn và Nguyễn Tuấn Anh, 30 tuổi, cựu công an viên, Công an quận Ô Môn về tội cố ý gây thương tích. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Hai bị cáo tại phiên tòa vào tháng 4 năm 2019 theo hồ sơ vụ việc, tối ngày 9 tháng 8 năm 2018, Công an quận Ô Môn tổ chức tuần tra giữ gìn an ninh trật tự theo kế hoạch công tác tuần. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tổ tuần tra gồm 8 cán bộ chiến sĩ, trong đó có Nguyễn Tuấn Anh. Đến khoảng 23 giờ 30 phút, tổ tuần tra phát hiện anh Nguyễn Chí Hiếu, 30 tuổi, ngụ phường Trường Lạc, quận Ô Môn, chạy xe máy trên trong tình trạng trao đảo, lạng lách, biểu hiện say xỉn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tổ tuần tra yêu cầu lái xe dừng lại kiểm tra giấy tờ và đo nồng độ cồn. Tuy nhiên, anh Hiếu chỉ xuất trình giấy tờ mà không đồng ý cho đo nồng độ cồn và cởi áo thách thức đánh nhau với tổ tuần tra. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này, anh Lê Văn Thạch mời anh Hiếu và đưa phương tiện vi phạm về trụ sở Công an phường Phước Thới để lập biên bản vi phạm hành chính. Khi đến giữa sân Công an phường Phước Thới, anh Nguyễn Thanh Toàn ngồi lập biên bản, anh Hiếu ngồi trên ghế đối diện. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi thông qua biên bản xong, anh Hiếu không đồng ý ký tên vào biên bản vì cho rằng mình không vi phạm. Lúc này, Bùi Đức Nghĩa là cán bộ công an phường Phước Thới được phân công trực ban tại đơn vị đứng gần đó chứng kiến, bức xúc đánh 2 cái vào mặt làm anh Hiếu ngã ngửa. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không dừng lại, Nghĩa tiếp tục đá và đạp mạnh vào vùng bụng, sườn của anh Hiếu. Dù tổ tuần tra can ngăn, nhưng Nghĩa vẫn tiếp tục đánh vào mặt anh Hiếu và yêu cầu đi về. Tuy nhiên, anh Hiếu không chịu về nên Nguyễn Tuấn Anh cùng Nghĩa kéo anh Hiếu ra cổng trụ sở Công an phường. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại đây, Nghĩa tiếp tục đánh vào mặt và lên gối trúng vào bụng anh Hiếu. Sau đó, anh Hiếu đi qua phía đối diện Công an phường ngồi trước nhà dân, hăm dọa đòi đánh Tuấn Anh nên bị Tuấn Anh đá vào đùi phải và hông phải khiến anh Hiếu ngã quỵ, gục xuống đường. Được các thành viên trong tổ tuần tra can ngăn, Tuấn Anh và cùng tổ tuần tra ra về, còn Nghĩa vào cơ quan ngủ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lúc này, anh Hiếu đi sang ngủ trước cửa tiệm Internet gần đó. Đến khoảng 5 giờ hôm sau, anh Hiếu gọi điện cho anh Trương Văn có nhờ đưa về nhà trọ tại phường Trà Nóc, quận Bình Thủy. Trên đường đi, anh Hiếu kể cho anh có nghe việc bị công an đánh gây thương tích. Khoảng 10 giờ, anh Hiếu tiếp tục điện thoại cho anh có nói bị đau bụng và nhờ chở đi bệnh viện. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do chuyển biến bệnh nặng nên đến 3 giờ 15 phút ngày 13 tháng 8 năm 2018, anh Hiếu qua đời. Sau đó, ông Nguyễn Văn Bé, cha ruột anh Hiếu, làm đơn tố cáo gửi đến cơ quan điều tra yêu cầu làm rõ. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo kết luận giám định pháp y tử thi của Trung tâm Pháp y, Sở Y tế thành phố Cần Thơ, Nguyễn Chí Hiếu chết do suy đa cơ quan do vỡ, D3, tá tràng, viêm phúc mạc toàn thể. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vỡ D3 tá tràng do ngoại lực tác động, vật tày gây nên. Trong khi đó, bản kết luận giám định pháp y trên hồ sơ của phân viện tại thành phố
Hồ Chí Minh, Viện Pháp y Quốc gia xác định Nguyễn Chí Hiếu chết do sốc nhiễm trùng nhiễm độc, viêm phúc mạc toàn thể, hoại tử đại tràng và mạc treo, suy đa cơ quan. Hậu quả của vỡ tá tràng đoạn D3 không đáp ứng điều trị. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tổn thương đứt tá tràng đoạn D3, đại tràng lên và mạc treo tràng là do tác động của vật tay vào vùng bụng của nạn nhân với một lực mạnh gây nên. Tháng 4 năm 2019, Tòa án Nhân dân quận Ô Môn đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm. Tuy nhiên tại tòa xuất hiện nhiều tình tiết mới nên phiên tòa tạm hoãn để làm rõ các vấn đề. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gia đình bị hại tại phiên tòa. Sau đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ đã trả hồ sơ điều tra bổ sung làm rõ 5 nội dung là vật chứng, vật tay tác động, công văn của Trung tâm Pháp y thành phố Cần Thơ, nội dung giấy chuyển viện, giấy chứng tử, quy trình khám chữa bệnh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Qua quá trình điều tra bổ sung, cơ quan điều tra đã thu hồi vật chứng là đôi giày mà Tuấn Anh đã mang khi thực hiện hành vi gây thương tích cho nạn nhân. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Còn đối với đôi dép kẹp mà Nghĩa đã mang và quần, áo thì Nghĩa đã nộp công an phường và bị thất lạc, không thu hồi được. Điều tra bổ sung, cơ quan điều tra có công văn đề nghị Trung tâm Pháp y xác định rõ vật tay tác động vào cơ thể nạn nhân là gì nhưng chưa nhận được câu trả lời. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cơ quan điều tra cũng yêu cầu Trung tâm Pháp y, Sở Y tế thành phố Cần Thơ làm rõ nội dung tác động ngoại lực vào phần bụng và tác động ngoại lực vào hông sườn phải đều có thể gây nên tổn thương dẫn đến cái chết của Hiếu. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên tổn thương còn phụ thuộc vào lực tác động mạnh hay nhẹ của từng ngoại lực tác động tương hỗ của cả hai ngoại lực. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên, đến nay, Trung tâm Pháp y Cần Thơ chưa có văn bản trả lời. Do đó, cơ quan điều tra đề nghị hội đồng xét xử triệu tập giám định viên đến tham dự phiên tòa để làm rõ những nội dung trên. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bên cạnh đó, sau khi bị đánh thương tích, anh Hiếu được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương, BVDKTÜ, Cần Thơ cấp cứu. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến ngày 12 tháng 8 năm 2018, Bệnh viện DKTÜ Cần Thơ chuyển anh Hiếu đến Bệnh viện Đa khoa, thành phố Cần Thơ tiếp tục điều trị. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Về thủ tục thì Bệnh viện DKTÜ Cần Thơ cấp giấy ra viện cho anh Hiếu nhưng nội dung giấy ra viện ghi chú chuyển Bệnh viện Đa khoa, điều khiển thành phố. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cần Thơ. Phía bệnh viện cho rằng việc cấp giấy ra viện cho anh Hiếu như trên là đúng trình tự thủ tục quy định. Lý do chuyển viện là do máy lọc máu của bệnh viện bận lọc cho bệnh nhân khác. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại thời điểm chuyển viện cho anh Hiếu thì tình trạng sức khỏe tiến triển xấu và cần thiết phải sử dụng máy lọc máu liên tục nên chuyển Hiếu đến Bệnh viện Đa khoa, điều khiển thành phố. Cần Thơ. Giấy chứng tử của Bệnh viện Đa khoa, điều khiển thành phố Cần Thơ thể hiện nguyên nhân chết do choáng nhiễm trùng độc, suy đa tạng hậu phẫu ngày 3 vỡ đứt tá tràng do chấn thương bụng kín. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Qua làm việc, bệnh viện cũng đã cung cấp nguyên nhân dẫn đến cái chết của anh Hiếu là do vỡ tá tràng suy đa tạng sau phẫu thuật, việc nhiễm trùng nhiễm độc do vỡ tá tràng và đa chấn thương. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Hai bị can và một số luật sư cho rằng nguyên nhân dẫn đến cái chết của anh Hiếu là do lỗi trong quá trình điều trị tại hai bệnh viện. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do đó, cơ quan điều tra đã có nhiều văn bản gửi Bộ Y tế và đã cung cấp hồ sơ bệnh án để Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế thành lập hội đồng chuyên môn kiểm tra quy trình khám chữa bệnh của hai bệnh viện trên. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy nhiên đến nay, đơn vị này vẫn